Châu Tinh Trì vừa là bạn tốt, vừa là bạn xấu. Lương Triều Vĩ đề cập tới tình bạn lâu năm với vua hài Hồng Công Châu Tinh Trì. Trong đó, Tài Tử Giáp giới khẳng định Châu Tinh Trì vừa là bạn tốt, vừa là bạn xấu. Theo HK01, Lương Triều Vĩ đang thực hiện một phóng sự dài nhân kỷ niệm 40 năm bắt đầu sự nghiệp nghệ thuật. Trong đó, nam diễn viên Tâm Trạng Khi Yêu cho biết bạn thân Châu Tinh Trì là người có ảnh hưởng lớn tới sự nghiệp của mình. Theo Lương Triều Vĩ, anh và Châu Tinh Trì quen nhau trước khi bước chân vào giới giải trí. Khi đó, vua hài Hồng Kông luôn muốn trở thành đạo diễn, thường xuyên giảng giải với Lương Triều Vĩ cần phải diễn xuất như thế nào. Chính Châu Tinh Trì cũng là người rủ rê Lương Triều Vĩ bỏ công việc ổn định để tham gia vào lớp diễn xuất của đài TVB. Thế nhưng, ngay khi bước vào đài, Lương Triều Vĩ lại là người được trọng dụng hơn và thành công sớm. Trong khi đó, Châu Tinh Trì chật vật nhiều năm làm diễn viên phụ mới nổi danh với dòng phim hài đặc trưng. Ngoài ra, theo lời kể của tài tử Trùng Khánh Xâm Lâm, hai người chưa từng hợp tác trong tác phẩm nào, nhưng Châu Tinh Trì còn thực hiện một đoạn phim ngắn, trong đó, vua hài ép Lương Triều Vĩ phải đóng vai xấu để ông làm người tốt. Mới đây, khi Lương Triều Vĩ hỏi Châu Tinh Trì đoạn phim đó đâu, thì Tinh Gia trả lời là không biết. Tôi biết cậu ấy đã giấu đoạn phim đó đi rồi, cậu ấy muốn giữ nó làm của riêng, Lương Triều Vĩ chia sẻ. Theo HK01, trong đoạn phỏng vấn, Lương Triều Vĩ gọi tên Châu Tinh Trì thân mật, không xưng hô là Tinh Gia như phần lớn người khác trong giới giải trí. Điều này thể hiện sự thân thiết của hai ngôi sao lớn. Đặc biệt, Lương Triều Vĩ vẫn luôn giữ tình bạn thân thiết và thái độ cảm ơn với Châu Tinh Trì, dù vua hài bị nhiều đồng nghiệp quay lưng, nói xấu. Lương Triều Vĩ cũng tiết lộ ngoài Châu Tinh Trì, anh còn có tình bạn thân thiết với đạo diễn Vương Gia Vệ và đạo diễn Lưu Trấn Vĩ. Bốn người hợp thành một nhóm luôn ủng hộ nhau trong công việc và tạo ra không ít tác phẩm kinh điển của màn ảnh Hồng Kông như Đồng Thành Tây Tựu, Đại Thoại Tây Du.